Xin chào các bạn, chào mừng mọi người đã quay trở lại với Sinh tồn Review. Hôm nay chúng ta sẽ cùng theo dõi một nhân vật vô cùng đặc biệt, trong khi người khác mang sẵn dụng cụ vào rừng để xây dựng, còn anh ta lại tự tay dựng một lò luyện sắt ngoài trời. Từ những nguyên liệu thô sơ, anh chế tạo ra rìu, đục và búa, sau đó tiếp tục dựng nên một căn nhà bên sông, thậm chí còn xây cả cây cầu gỗ nối hai bờ. Khả năng sinh tồn của anh thật sự đáng kinh ngạc. Người đàn ông tên là Vương Ma Tử, năm nay vừa tròn 24 tuổi. Vì muốn sống gần gũi với thiên nhiên hơn, anh đã bơi qua con sông tới bờ bên kia và vô tình phát hiện một hang đá đẹp mắt. Ngay lập tức anh quyết định chọn nơi này làm nhà. Việc đầu tiên là dọn sạch đám dây leo trước cửa hang. Những dây có thể kéo xuống được thì kéo ngay, những dây cứng đầu thì thẳng tay loại bỏ. Chỉ sau một thời gian ngắn, khu vực xung quanh đã trở nên gọn gàng hơn rất nhiều. Khi nằm nghỉ bên trong hang, anh phát hiện không gian khá chật hẹp, không đủ cho chiều cao gần 2 mét của mình. Điều này khiến anh khá bất lực. Anh nhặt một hòn đá lên, muốn phá bỏ phần đá chắn phía trên, nhưng khối đá này quá cứng và chắc chắn. Quyết định từ bỏ ý tưởng đánh đá bằng trứng, anh đành từ bỏ cách làm thủ công đơn giản đó. Muốn đục đá thì phải có công cụ phù hợp. Sau một hồi suy nghĩ, Vương Ma Tử nhanh chóng nhận ra một điều: muốn làm việc lớn, phải chuẩn bị công cụ trước. Và thứ anh cần nhất lúc này là đồ sắt. Nhưng với kiến thức và kỹ năng của mình, điều đó không quá khó khăn. Anh bắt đầu thu thập dây leo quanh khu vực, dự định đan cho mình một chiếc giỏ. Mọi thao tác đều rất thành thạo, từng sợi dây được đan xen cẩn thận, các mối nối cũng được xử lý vô cùng chắc chắn. Chẳng mấy chốc một chiếc giỏ hoàn chỉnh đã xuất hiện, nhưng anh vẫn chưa dừng lại ở đó. Để thuận tiện cho việc di chuyển trong rừng, anh tiếp tục tận dụng vật liệu còn lại để tự làm cho mình một đôi dép vừa chắc chắn vừa bền bỉ, kích thước còn lớn hơn bàn chân thật của anh, giúp việc đi lại trở nên thoải mái hơn. Tiếp theo anh cần tìm thêm nguyên liệu tự nhiên. Lớp vỏ ngoài của cây được bóc tách cẩn thận để lộ ra phần sợi dai chắc bên trong. Đúng vậy, đây chính là nguyên liệu lý tưởng để làm dây thừng. Sau khi được xử lý và phơi trong một khoảng thời gian, chúng có thể xoắn lại thành những sợi dây vô cùng bền chắc. Anh nhanh chóng buộc dây vào phần đế đã chuẩn bị sẵn và hoàn thiện một đôi giày thủ công độc đáo, vừa nhẹ vừa êm khi di chuyển trong rừng. Giờ đây Vương Ma Tử đã có thể bắt tay vào công việc quan trọng nhất. Tuy nhiên trước đó, anh cần phải tự xây dựng một lò luyện kim ngoài trời. Anh lấy một tàu lá cao lớn, lựa chọn phần chắc chắn nhất, rồi tách nó thành hai phần bằng đá. Tiếp theo, anh chẻ đôi đầu của một thanh gỗ nhỏ để kẹp phần lá cao vào bên trong, sau đó dùng dây thừng buộc chặt lại. Như vậy đã có được bộ phận chính của quạt lò sưởi. Lấy nó làm kích thước tham chiếu, anh vẽ một vòng elip trên mặt đất, rồi xuống bờ sông thu thập loại đất sét tự nhiên. Loại đất màu vàng nâu này là vật liệu xây dựng rất tốt trong tự nhiên. Anh bắt đầu xếp chúng theo từng lớp, bao quanh đường viền đã đánh dấu. Khi chiều cao đã đạt yêu cầu, Vương Ma Tử lại xuống sông, tìm một viên đá nhẵn và cứng, đập vào trán tạo ra một rãnh, rồi đục một rãnh nhỏ ở chính giữa để đặt nó vào vị trí trung tâm làm trục đỡ cho quạt gió. Sau đó tiếp tục phủ thêm một lớp cành cây nhỏ. Bên trên lại được trét thêm một lớp đất sét chọn lọc. Chiếc quạt gió thủ công cơ bản đã dần thành hình. Ở vị trí cửa gió, anh tiếp tục gia cố thêm vật liệu, bởi đây chính là khu vực đặt lò nung. Khi xây cao hơn quạt gió vài cm, thì cần phải tìm một ít đất sét chịu nhiệt, rồi nặn theo kích thước lòng lò thành một tấm đỡ hình tròn. Sau đó đục nhiều lỗ thông khí nhỏ trên bề mặt. Tấm đỡ được lắp chính giữa thân lò. Tiếp tục xây dựng xi măng lên trên, rồi tiếp tục xây cao lên phía trên. Chẳng mấy chốc một chiếc lò hoàn chỉnh đã xuất hiện. Các bạn thấy giống cái gì trong nhà vệ sinh của mình? Trong lúc chờ lò khô lại, anh tiếp tục xuống sông tìm những viên đá phù hợp. Sau khi chọn được một viên ưng ý, không chút do dự, anh khoét ngay một lỗ xuyên qua tầm viên đá. Một khi đã bắt đầu, anh quyết tâm hoàn thành đến cùng. Nếu thích những hành trình sinh tồn đỉnh cao như thế này, đừng quên nhấn đăng ký để đồng hành cùng Sinh tồn Review nhé. Để thanh gỗ có thể xoay tự do bên trong, anh tận dụng phần dây thừng còn lại từ đôi giày, buộc cố định vào thanh gỗ, rồi quấn đều theo một chiều, kéo qua kéo lại nhịp nhàng, giúp kiểm soát chuyển động quay rất hiệu quả. Có lẽ ai từng học khoa học cơ bản đều nhận ra, anh đang chế tạo một chiếc khoan tay nguyên thủy. Anh mài sắc một mảnh đá dài, rồi gắn nó vào đầu thanh gỗ làm mũi khoan. Sau khi hoàn tất, anh bắt đầu khoan trên một khúc gỗ. Do chiều dài mũi khoan có hạn, anh phải lật sang mặt còn lại để tiếp tục lặp lại nhiều lần, cuối cùng cũng tạo được lỗ xuyên hoàn chỉnh. Bây giờ có thể tháo rời khoan thủ công để lắp ráp lại. Giờ là lúc nâng cấp chiếc khoan tay này. Anh lắp khúc gỗ vào giữa trục quay, rồi cố định dây thừng ở hai đầu, giúp việc vận hành nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Tiếp đó anh tìm một thanh gỗ đường kính khoảng 2 cm và khoan một lỗ nhỏ ngay chính giữa. Mọi thứ giờ đã sẵn sàng cho kế hoạch tạo lửa bằng khoan gỗ mà anh đã chuẩn bị từ trước. Anh nhanh chóng lắp bộ khoan vào vị trí, liên tục xoay mạnh trên bề mặt khúc gỗ. Rất nhanh chóng đã tạo ra những tia lửa của tình yêu, cùng với những làn khói trắng bốc lên. Không bỏ lỡ cơ hội, anh nhẹ nhàng thổi thêm không khí vào điểm cháy. Cành khô và lá mục nhanh chóng bén lửa. Anh tiếp tục bổ sung thêm củi nhỏ, đợi đến khi chúng cháy thành than đỏ rực, toàn bộ được chuyển vào lò nung và bổ sung thêm một lượng củi khô cần thiết. Ngay sau đó, Vương Ma Tử đã thay mũi khoan thủ công bằng lá chuối. Như vậy, dù đã nâng cấp các bộ phận chính của quạt gió, hiệu suất cũng được nâng lên một cấp độ lớn. Lắp đặt quạt gió đã được nâng cấp vào vị trí. Quạt gió đã có cấu trúc. Chưa đầy một khoảng thời gian ngồi xổm, than củi và cành cây bên trong lò đã bùng cháy thành ngọn lửa lớn. Bây giờ, các điều kiện để luyện sắt đã được chuẩn bị. Đã đến lúc đi tìm nguyên liệu quặng sắt. Trên đường đi anh nhặt được một quả dừa khô trôi theo dòng nước. Sau đó, dùng đá đập vỡ quả dừa, lấy ra phần vỏ dừa bên trong, đập về vị trí đỉnh vỏ dừa 2 lần. Như vậy, đã có được một cái bình kính. Rửa sạch bên trong của bình thì có thể dùng để chứa bùn màu vàng bên bờ sông, nguồn vật liệu chứa nhiều khoáng sắt tự nhiên. Tiếp đó anh nghiền nhỏ than củi, trộn đều cùng phần bùn quặng đã làm khô, rồi bổ sung thêm bùn ướt để tạo độ kết dính. Như vậy có thể trộn ba thứ lại với nhau. Bạn nghĩ mình có thể tự chế tạo lò luyện sắt giữa rừng như anh ấy không? Hãy để lại bình luận và đăng ký kênh Sinh tồn Review để đồng hành cùng những hành trình sinh tồn đỉnh cao.
Sau đó nặn thành từng khối có kích thước phù hợp. Sau đó đặt lên trên lò để nướng khô. Xem xét rằng việc luyện sắt cần một lượng lớn than củi, anh Ma Tử lại đi ra bờ sông thu thập đủ đất sét, xây dựng một bếp làm than củi bên cạnh lò nung và đốt một đống củi trong bếp, tăng tốc độ khô của xi măng để làm than củi tốt, thông gió ở đáy không thể thiếu. Sau khi hoàn thành tất cả những điều này, anh Ma Tử lại đi quanh đó thu thập đủ củi khô, đặt chúng vào bên trong bếp, và khi xếp chúng lại thật chặt chẽ, thì có thể dùng đất sét để phủ lên tất cả. Thêm than củi đã được đốt từ lỗ nhỏ để dự trữ, dùng lá chuối để quạt gió và thổi lửa nhanh hơn, dùng lửa lớn để đốt cháy củi khô bên trong, và chờ đến khi chúng cháy mạnh nhất, ngay lập tức, anh bịt kín phần miệng lò phía trên, cũng phải bịt kín lỗ thông khí ở đáy. Cứ như vậy, lặng lẽ chờ đợi 3 lần 8 giờ, có thể dùng đá để đập vỡ đất khô. Nghe thấy âm thanh trong trẻo như vậy, thì biết rằng loại than này là loại đặc biệt cấp cao. Đặt chúng vào giỏ mây, sau đó đổ vào lò nung, đặt phần quặng đã chuẩn bị lên trên, tiếp tục phủ thêm một lớp than mới. Công đoạn luyện kim đầu tiên chính thức bắt đầu. Để duy trì nhiệt độ cao 1300 độ C, cần liên tục thêm than vào lò. Cứ lặp đi lặp lại quy trình ấy suốt nhiều ngày liền, cuối cùng anh lấy những khối quặng đã nung ra ngoài. Phần khuôn đất lúc này đã biến dạng hoàn toàn. Sau khi đập vỡ lớp đất bao quanh, anh dùng nước sông để làm nguội chúng. Rồi tiếp tục gõ nhẹ vài lần, chờ cho đến khi nguội hẳn, rồi mới bắt tay vào thu thập những viên sắt đã luyện. Đây chính là điều mà Vương Ma Tử bận rộn suốt những ngày qua, những thứ mà anh ấy luôn mong muốn, thu thập tất cả chúng lại. Lò này thu được khoảng 100 gram viên sắt. Tất nhiên, những thứ này vẫn chưa đủ. Cứ như vậy trong suốt một tuần tiếp theo, Vương Ma Tử lại tiếp tục làm theo cách đó, cuối cùng đã có đủ viên sắt. Và để nấu chảy những viên sắt này, Vương Ma Tử còn cần một cái bình chịu được nhiệt độ cao, một cái bình có thể chịu đựng sự cô đơn. Chỉ thấy anh ta đập than củi thành bột mịn, sau đó lấy ra đất sét hoang dã, trộn với bột than và nhào nặn. Khi nhào nặn đến 999 cái, thì phải chia ra một nửa đất sét, lấy nửa còn lại, nặn thành hình giống như một cái bát xi măng. Sau đó, cho nửa còn lại của đất sét xếp chồng lên nhau từ từ theo hình vòng tròn, hòa quyện ở phía trên của bát. Nếu thấy những hành trình sinh tồn đầy sáng tạo như thế này hấp dẫn, đừng quên nhấn thích video và đăng ký kênh Sinh Tồn Review để không bỏ lỡ những tập tiếp theo nhé. Cuối cùng đã có được bát đất lớn. Đúng vậy, Vương Ma Tử sẽ nung nó thành nồi khô. Chỉ cần đặt nó vào bên trong lò nung, thêm một ít củi khô, sau đó thêm một lượng than củi vừa đủ, thì có thể mạnh mẽ kích hoạt quạt làm việc để nung bằng lửa thuần dương. Tất nhiên, giữa chừng phải thêm than củi để duy trì nhiệt độ trong lò. Lặp đi lặp lại như vậy, sau 48 giờ nung. Sau khi nguội, có thể lấy ra để dự trữ. Tiếp tục thêm củi và than củi vào trong lò. Khi ngọn lửa bùng lên, thì có thể đặt nồi khô vào trong lò và thêm một lượng than củi vừa đủ xung quanh. Lúc này, Vương Ma Tử cần phải vận động cánh tay lên xuống điên cuồng. Khi ngọn lửa bùng cháy dữ dội xuất hiện, thì có thể cho viên sắt đã chế biến vào nồi khô. Tiếp tục tăng cường sức mạnh và duy trì đầu ra. Lặp đi lặp lại như vậy, sử dụng nhiệt độ cao 1500 độ C, thời gian nung khoảng cần 2 tiếng rưỡi. Nhưng lúc này, có thể sử dụng đất sét để tạo ra khuôn cho lưỡi dao uốn ván. Khi khuôn đã hoàn toàn khô và định hình, có thể đổ kim loại nóng từ nồi vào khuôn. Theo các bạn, tự tay luyện sắt và rèn dao giữa thiên nhiên hoang dã như thế này có đáng nể không? Hãy để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận nhé. Và đừng quên nhấn thích video, đăng ký kênh Sinh Tồn Review để theo dõi thêm nhiều hành trình sinh tồn đỉnh cao hấp dẫn hơn nữa. Sau một thời gian làm nguội, anh dùng nước sông để tôi cứng lưỡi dao. Dù sao thì Vương Ma Tử cũng hiểu rõ lợi ích của việc tôi mài lưỡi dao uốn ván trên đá. Sau đó tìm một cây gỗ chưa trưởng thành, cắt vài nhát cảm thấy rất sắc, để thuận tiện cho việc sử dụng dao nhỏ, cũng làm cho cây gỗ nhỏ thành cán dao, quấn chặt bằng dây thừng, có thể sẵn sàng sử dụng bất cứ lúc nào. Vương Ma Tử lại tiếp tục làm theo cách đó, tạo ra búa và đục. Cũng cần tinh thần như khi mài chày sắt thành kim thêu, mài sắt cái đục. Dùng cái búa kẹp chặt vào cây gậy bị nứt, sau đó quấn chặt bằng dây thừng. Như vậy đã có được cái búa, cái đục và cái búa là cặp đôi hoàn hảo. Lúc này, Vương Ma Tử bụng đói đến mức phẳng như băng vệ sinh. Vì vậy, việc cấp bách là tìm kiếm thức ăn no bụng. Là một người có kinh nghiệm sinh tồn giữa thiên nhiên, anh ấy hiểu rằng sống dựa vào núi thì ăn núi, dựa sông ăn sông. Vì vậy, anh ta đã dùng những dây leo thừa để đan thành cái lưới, dự định dùng nó để bắt cá tôm trong dòng nước, nhặt một ít ốc dài trong dòng nước, dùng đá đập chúng thành bột, trộn thêm đất sét màu vàng, tạo thành hỗn hợp mồi như cá. Nhờ vậy mồi không bị nước cuốn đi, hay bị cá ăn sạch quá nhanh. Từng phần mồi được đặt vào bên trong lưới. Tất nhiên để nâng cao hiệu quả đánh bắt, anh ấy cũng đã thử cách ma trận, khéo léo dệt ra 5-6 cái lưới. Khi mồi đã được chuẩn bị xong, thì có thể đặt chúng vào nơi cá thường xuyên xuất hiện. Để tránh bị nước cuốn trôi, vẫn cần phải dùng đá để đè xuống, chờ đợi trong 2 tiếng rưỡi. Không thể chờ lâu hơn nữa, anh quyết định thu bẫy, xem thành quả. Dù có vài chiếc bẫy trống không, nhưng số cá bắt được cũng đủ xoa dịu chiếc bụng đói cồn cào. Anh nhanh chóng dựng 3 cọc gỗ cạnh đống lửa, tạo thành một giá đỡ chắc chắn. Sau đó,
Đặt tấm kim loại nhặt được dưới suối lên trên. Khi chạm tay kiểm tra, nhiệt độ vừa đủ. Khi chúng đã vàng đều hai mặt, bữa ăn sinh tồn chính thức bắt đầu. Không cần nói quá nhiều, mùi thơm đã nói lên tất cả. Sau khi xử lý sạch bữa cá nướng thơm phức, anh mới bắt đầu xây dựng nơi ở cho riêng mình. Từ khu vực xung quanh, anh mang về nhiều đất khô, đổ đầy những chỗ trũng trên nền đất. Khi đã lấp đầy tất cả, thì có thể tìm một đống củi khô đặt dưới đá, lấy lửa từ lò, than không ngừng tỏa ra hơi thở của nửa tháng không đánh răng. Khi ngọn lửa bùng cháy dữ dội, thì có thể yên lặng rời đi, quan sát từ xa và chờ đợi. Khi củi khô cháy hết, đá hoàn toàn nguội, thì có thể gửi búa và đục đã được rèn, để trả thù những viên đá đã từng bắt nạt mình. Các fan nhỏ có phải đang thắc mắc, tại sao Vương Ma Tử không tưới nước lên những viên đá nóng, làm nguội, giải quyết đá bằng nguyên lý giãn nở nhiệt và co lại khi lạnh? Các bạn có biết Vương Ma Tử lúc đó nghĩ gì không? Chưa đầy 2 tiếng rưỡi, Vương Ma Tử đã hoàn thành công việc báo thù. Tiếp theo cần bắt đầu làm đẹp mặt đất. Chỉ thấy anh ta dùng dây leo mang về nhiều đất, rồi thêm nước từ con sông trước cửa. Dùng tay khuấy mạnh và nhào nặng. Sau khi trộn đều, có thể trải chúng ra một cách đồng đều. Đợi đến khi lá sông phẳng phiu có thể nhìn thấy bằng mắt, thì có thể đi tìm một số viên gạch tự nhiên trong dòng sông. Loại đá mỏng và lớn này chính là sàn tự nhiên tuyệt vời. Dù hình dạng có lộn xộn, cũng không ảnh hưởng đến khả năng của Vương Ma Tử. Chỉ thấy anh ta sắp xếp các viên đá theo từng đặc điểm của chúng, tiến hành đặt chúng, và dùng một cái gậy nhẹ nhàng gõ nhẹ, thì có thể giúp chúng hòa quyện tốt hơn với xi măng tự nhiên. Khi việc lát hoàn tất, thì có thể nằm xuống nghỉ ngơi một đêm. Sau một đêm trằn trọc suy nghĩ, cuối cùng vẫn quyết định sử dụng quả trứng sắt thừa để đúc lại một cái rìu nhỏ để lấy gỗ xây dựng nhà. Vì vậy, sớm đã khởi động chiếc quạt chịu khó chịu khổ. Trong lúc chờ đợi quả trứng sắt tan chảy, Vương Ma Tử cũng đồng thời chế tạo khuôn cho cái rìu. Cũng chờ đến khi khuôn hoàn toàn khô, thì có thể đổ quả trứng sắt đã tan chảy vào khuôn. Kiên nhẫn chờ đợi 2 tiếng rưỡi thì có thể lấy ra. Cũng tương tự như vậy, thực hiện việc mài trên đá. Mài đến mức có thể cắt sắt như cắt bùn, thì có thể dùng dây thừng buộc chặt lại, rồi cố định chắc chắn vào cán gỗ. Có được vũ khí thuận tay, và những thân cây xung quanh sắp gặp thử thách lớn. Chọn một thân cây thẳng đẹp, anh bắt đầu công việc đốn hạ. Những nhát rìu liên tiếp đầy chính xác, khiến thân cây nhanh chóng gục xuống. Sau khi hạ cây, anh chỉ giữ lại phần thân gỗ tốt nhất. Khi đã tích trữ đủ nguyên liệu, anh bắt đầu bóc sạch lớp vỏ bên ngoài. Đối với công trình sắp xây dựng, anh đã có sẵn kế hoạch riêng. Trong lúc gia công, các thân gỗ được đẽo vuông vức và thẳng hàng, sau đó cắt thành từng đoạn theo kích thước cần thiết, có thể dùng để xây dựng nhà. Là đệ tử duy nhất còn lại của Lỗ Bang, phải sử dụng cấu trúc mộng truyền thống để xây dựng. Kỹ năng cơ bắp giúp anh ta khoét mộng ở hai đầu khúc gỗ, sau đó ghép các mộng lại với nhau và dùng đục khoét lỗ thông ở vị trí kết nối. Rồi dùng các miếng gỗ lớn tự chế để kết nối chúng chặt chẽ. Tuy nhiên trước khi lắp ráp, cần phải tách chúng ra trước, vận chuyển riêng từng phần đến nền móng. Sau đó lắp ráp lại. Qua những thao tác như vậy, đã có được khung cơ bản của nền móng. Còn về phần tường, Vương Ma Tử dự định sử dụng số gỗ thừa còn lại để làm thành gạch gỗ để tiến hành xây dựng. Chỉ thấy anh ta cắt những khúc gỗ thành từng đoạn nhỏ. Sau khi tiến hành xử lý lột vỏ, thì có thể gọt thành những viên gạch gỗ vuông vắn. Tất nhiên, loại gạch gỗ này không thể dùng xi măng để cố định, vì vậy phải khoan những lỗ lớn trên gạch gỗ, rồi đóng những mảnh gỗ tự chế lớn vào đó. Khi có đủ cọc gỗ, thì có thể vận chuyển về căn cứ bí mật. Tương tự, cần phải khoan các lỗ tương ứng trên khung theo khoảng cách của thùng gỗ để tạo ra các vị trí lỗ tương ứng. Như vậy, có thể dễ dàng lắp đặt gạch gỗ vào vị trí. Tất nhiên, giữa các viên gạch gỗ, việc xếp chồng vẫn cần phải theo cách đan chéo. Cách xếp chồng như vậy sẽ đảm bảo cho một ngôi nhà 3 thế hệ chống lại hải mã. Quá trình lắp đặt này có vẻ đơn giản, nhưng thực tế thì không hề phức tạp. Chỉ cần có sự kiên nhẫn như Vương Ma Tử để thực hiện việc xếp chồng một cách có tổ chức. Và xét đến việc bên bờ sông lạnh lẽo và ẩm ướt, Vương Ma Tử lại lấy ra một cái lò sưởi ở góc phòng, đã dùng củi khô để nhóm lửa tại vị trí đó, cung cấp nhiệt độ liên tục. Vương Ma Tử có thể tiếp tục hoàn thiện bức tường bên cạnh lò sưởi. Để thuận tiện cho việc ra vào, anh ta đã để lại vị trí cho cửa ở giữa. Khi xây dựng đến độ cao phù hợp, có thể chọn một khúc gỗ có chiều dài phù hợp. Sau khi trải qua sự rèn luyện của kỹ thuật chém gió, có thể lắp đặt lên cửa để làm thước đo. Sau khi hoàn thành, tiếp tục lát gạch gỗ lên trên. Lúc này, việc xây dựng bức tường cũng đã hoàn tất. Bức tường đã có, tự nhiên còn cần một cánh cửa có thể chống cháy và chống trộm. Cửa chống lão Vương. Chỉ thấy anh ta lột vỏ và lấy xương của vài khúc gỗ. Vẫn sử dụng ống gỗ để kết nối chúng lại với nhau. Cuối cùng lắp ráp một cái bản lề cửa có hai đầu nhọn, có thể mang về lắp đặt vào nhà gỗ. Trước khi lắp đặt, còn cần phải khoét các rãnh tương ứng trên khung cửa. Có thể từ từ lắp đặt nó vào vị trí.
Sau một vài điều chỉnh tinh tế, cũng đã hoàn thành một cách suôn sẻ. Còn về phần mái nhà, Vương Ma Tử trước tiên cố định vài thanh xà ngang trên mái nhà, rồi đặt vài thanh gỗ thẳng lên xà ngang để làm thành thuyền, còn cần dây thừng của thợ làm dây để buộc chặt và gia cố. Sau khi xong việc, lại đi lùng sục trong dòng nước sông. Sau khi có đủ đá phiến, thì cần phải biến chúng thành những viên ngói có kích thước giống nhau. Dùng dao rừng để đập bỏ phần thừa và loại bỏ các cạnh sắc nhọn, thì sẽ có được một viên ngói đạt tiêu chuẩn. Tất nhiên để thuận tiện cho việc lắp đặt, Vương Ma Tử lại dùng tay nắm chặt một đầu viên ngói để tạo ra một lỗ thông, đưa dây thừng do thợ làm dây sản xuất vào trong đó. Như vậy có thể lần lượt buộc chúng vào thuyền qua sự sắp xếp tỉ mỉ của lão Vương và xếp chồng lên nhau một cách hợp lý. Thì đã có được một ngôi nhà gỗ lợp ngói có thể che gió chắn mưa. Và lúc này, Vương Ma Tử đã đói đến mức không còn hình dạng con người. Vì vậy, anh ta đã đục một cái cây to lớn thân thiện. Từ đó, anh ta lấy được những con sâu non. Những con sâu non này chứa nhiều protein. Đây là nguyên liệu tuyệt vời khó tìm trong hoang dã. Nguyên liệu quý giá, thường chỉ cần phương pháp nấu ăn đơn giản, nướng trên đá trong 2 phút rưỡi là có thể ăn ngay. Ăn xong có thể nằm xuống thỏa mãn, bình yên và thanh thản bước vào giấc mơ. Sáng hôm sau, tỉnh dậy từ giấc ngủ, Vương Ma Tử phát hiện ra ngoài bằng cách nhảy xuống nước quá nổi bật, không phù hợp với gia huấn dạy anh ta sống khiêm tốn của cha mẹ. Vì vậy, anh ta đã chọn vài cây gấu nằm trong rừng. Sau khi tập hợp chúng lại, anh ta có thể dùng trí óc nhỏ để làm cho chúng tẩy tế bào chết. Sau đó, anh ta có thể đục lỗ trên cơ thể chúng và sau đó đâm vào đầu gỗ. Như vậy có thể kết nối chúng lại với nhau, tạo thành vài khung gỗ đơn giản. Sau đó chuyển khung gỗ vào trong sông, một cái dựa vào trước cửa nhà gỗ, cái khác dựa vào bờ bên kia của nhà gỗ. Cái thứ ba được kẹp giữa 2 khung gỗ, tạo thành hình dạng tam giác. Mặc dù nói rằng tình tai ba không có kết quả tốt, nhưng cấu trúc hình tam giác lại rất vững chắc. Chúng kết hợp lại tạo thành một trụ cầu. Tiếp theo, Vương Ma Tử có thể xây cầu gỗ dựa vào trụ cầu. Đầu tiên lắp đặt vài thanh ngang lên khung gỗ. Sau đó lắp 2 thanh gỗ to lên các thanh ngang. Tất nhiên để có thể xuống cầu an toàn, còn phải ở bờ bên kia lắp thêm 2 khúc gỗ làm điểm tựa cho xương cầu. Sau đó có thể huy động những thanh gỗ nhỏ hơn để cố định chúng một cách chính xác, cố định chúng một cách chắc chắn lên xương cầu. Thì sẽ có được một mặt cầu rất phẳng. Tất nhiên cũng không quên cố định 2 đoạn trên 2 khúc gỗ. Cách này vừa có thể làm vững chắc cấu trúc, lại còn thuận tiện cho việc ra vào. Xem xét đến vấn đề an toàn khi di chuyển, anh ấy lại lắp thêm lan can ở 2 bên cầu. Như vậy mới có thể ngăn chặn anh ấy lỡ tay, trở thành một thiếu niên mất phương hướng. Và xem xét đến việc mỗi lần ăn đều không có bộ dụng cụ ăn uống nào ra hồn, anh ấy dùng đất sét nặng ra một cái đĩa siêu lớn, rồi đặt lên bếp lửa để nướng khô. Chờ cho khô cơ bản sau đó thì có thể đặt vào lò để nung. Giữa chừng cũng cần liên tục thêm than củi. Sau một đêm làm nguội, anh Ma Tử cẩn thận lấy đĩa ra, rửa sạch trong dòng nước sông, thì có thể thấy đĩa sáng bóng như dung nham. Tiếp theo thì có thể thu lại cái lưới đã đặt một ngày một đêm, sắp xếp cá vào đĩa cho đẹp. Cuối cùng thêm một chút nước sông để tránh dính nồi, có thể đặt lên lò sưởi để nướng. Trong thời gian đó, anh còn đi hái ớt dại. Sau khi cắt nhỏ chúng, có thể rắc đều lên đĩa. Như vậy có thể lấy ra khỏi nồi. Tất nhiên còn cần đặt một bông hoa nhỏ để trang trí. Như vậy ăn mới có phong cách. Một miếng một con cá khô, ăn thì giòn tan. Cuối cùng vẫn còn thấy chưa đủ, không quên dùng lưới để làm sạch đĩa. Đến đây, nhà gỗ của Ma Tử đã được xây dựng xong. Bây giờ anh có thể yên tâm sống ở đây. Nếu Ma Tử xây dựng một ngôi nhà gỗ như vậy ở trong nước, bạn nghĩ sẽ có kết quả như thế nào? Hãy để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận nhé.